A Di Đà Phật. Đại chúng thân mến, trước khi tôi chính thức bước vào bài pháp hôm nay, tôi xin dành một khoảnh khắc để nói lời chân thành nhất từ trái tim mình. Nếu trong lúc nghe pháp, đại chúng cảm thấy tâm mình được mở ra, được nhẹ lại, được soi sáng, xin hãy hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi lần tôi chia sẻ, đại chúng đều có thể nhận được lời pháp đúng duyên, đúng lúc, đúng điều mình đang cần. Đôi khi chỉ cần một câu pháp đúng thời điểm thôi là nghiệp mình đổi, tâm mình sáng, đời mình mở một con đường mới. Hôm nay, tôi muốn kể cho đại chúng nghe một bài pháp thật sâu, thật dài, thật đủ về một chủ đề mà nhiều người đã thắc mắc, đã đau khổ, đã tìm kiếm suốt cả đời, hành trì kinh Địa Tạng để dứt nợ tiền kiếp. Đây không chỉ là một bài giảng, mà là hành trình mở gút, tháo nút, hóa giải mọi ràng buộc đang trói buộc chúng ta qua nhiều đời nhiều kiếp. Một khi đại chúng hiểu được bài pháp này, tôi tin chắc đời của đại chúng sẽ bắt đầu đổi sáng rất mạnh. Phần 1 hiểu rằng, mọi nợ nghiệp đều do nhân duyên nhiều đời tích lũy sao. Vậy trước hết, tại sao chúng ta lại có nợ? Tại sao có những người vừa gặp đã thương, mà cũng có những người vừa gặp đã thấy khó chịu? Tại sao có người làm khổ ta, mà ta không thể hiểu được lý do vì sao họ lại xuất hiện trong đời mình? Và tại sao những nỗi đau cứ lặp đi lặp lại, như một vòng lặp vô hình? Có khi đại chúng đổi nhà, đổi công việc, đổi bạn bè, đổi hoàn cảnh, vậy mà nghiệp duyên vẫn tìm đến. Như thể có một thế lực nào đó đang âm thầm kéo ta vào một câu chuyện cũ đã diễn ra từ rất lâu. Kinh Địa Tạng cho ta một câu trả lời rõ như ánh sáng, tất cả đều từ nhân duyên nhiều đời tích lũy mà thành. Không có một nỗi đau nào là ngẫu nhiên, không có một người gây tổn thương nào xuất hiện vô cớ. Mỗi hoàn cảnh, mỗi biến động, mỗi sự kiện trong đời đều là kết tụ của những hạt giống mà chính ta đã gieo từ những kiếp trước. Hãy tưởng tượng nghiệp như những sợi tơ vô hình, quấn lấy chúng ta từ khi ta còn chưa biết mình là ai. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động trong vô lượng kiếp đều đang dệt thành mạng lưới nghiệp duyên mà ta đang sống trong hiện tại. Khi đủ duyên, nghiệp sẽ trổ quả, như hạt lúa đến mùa sẽ nảy mầm. Không thể tránh được, không thể né được, và càng chống lại, càng oán giận, nghiệp càng trổ mạnh thêm. Tôi biết có nhiều đại chúng từng hỏi, tại sao con sống tốt, không hại ai mà cứ gặp khổ. Nhưng đại chúng ơi, nếu đời này chúng ta sống tốt, không có nghĩa là đời trước ta cũng đã sống như vậy. Nghiệp không tính theo cảm xúc, không tính theo công bằng xã hội, không tính theo mong muốn của ta. Nghiệp chỉ theo nhân và quả. Nhân xấu thì trổ quả xấu, nhân lành thì trổ quả lành, không sai chạy một ly. Đó là lý do tôi muốn đại chúng hiểu thật sâu điều thứ nhất, mọi nợ nghiệp đều do nhân duyên nhiều đời tích lũy. Hiểu được điều này, đại chúng sẽ bước đi nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Đại chúng sẽ không còn thấy mình là nạn nhân của cuộc đời. Đại chúng sẽ không còn trách người, trách đời, trách số phận, trách ông trời, trách nghiệp. Vì khi biết mọi thứ đang xảy ra đều là quả từ nhân chính mình tạo ra, đại chúng sẽ chuyển từ trách sang hiểu, từ hiểu sang chấp nhận, từ chấp nhận sang chuyển hóa. Có những người xuất hiện trong đời ta, không phải để yêu thương, không phải để ở bên, mà để đòi nợ. Cũng có những người ta không muốn gặp, nhưng nghiệp cũ lôi đến. Rồi cũng có những người ta thương sâu nặng, nhưng không thể đến với nhau, vì giữa hai người chưa trả xong những món nợ khác. Mọi kết nối, mọi rời xa, mọi gặp gỡ, mọi tổn thương đều có một câu chuyện phía sau mà mắt thường không thấy được. Một người làm tổn thương ta vì kiếp trước ta đã từng làm họ đau. Họ chỉ đang đến để trả lại, giống như người đưa thư đến để hoàn tất một nhân duyên. Nếu ta nhìn họ bằng oán hận, ta đang tạo thêm nghiệp mới. Nhưng nếu nhìn họ bằng hiểu biết, ta sẽ thấy họ không phải kẻ thù, mà là người mang đến cơ hội để chúng ta dứt nợ. Đại chúng thử nghĩ xem, nếu kiếp này ta trả được nợ, thì những kiếp sau ta sẽ nhẹ biết bao nhiêu. Nhưng nếu kiếp này ta tạo thêm nợ, thì kiếp sau ta lại gặp tiếp, lại khổ tiếp, lại đau tiếp, như một vòng lặp không hồi kết. Có những người đã gặp nhau 10 kiếp, chỉ để làm khổ nhau vì chưa buông được vụn vặt nhỏ bé nào đó từ kiếp nào. Và ta cứ tương tác, cứ gây tổn thương, cứ đáp trả, cứ sân hận, rồi cuối cùng chỉ toàn là khổ. Khi hành trì kinh Địa Tạng, điều đầu tiên mà ta phải hiểu chính là không có gì tự nhiên mà đến. Khi hiểu được nhân quả, ta mới thật sự bước vào con đường giải nợ tiền kiếp một cách đúng đắn. Bởi vì nếu không hiểu, người tụng kinh có thể sẽ tụng chỉ bằng miệng chứ không bằng tâm, mà tụng bằng miệng thì không thể chuyển nghiệp. Chỉ khi tụng bằng tâm hiểu biết, bằng trí tuệ, bằng sự chấp nhận và bằng lòng từ bi, thì công đức mới kết thành sức mạnh giúp ta hóa giải nghiệp duyên. Tôi muốn chia sẻ một điều thật sâu với đại chúng, hiểu được nhân quả không phải để buông xuôi, mà để chủ động chuyển hóa. Khi ta hiểu mình đã tạo nhân xấu, ta có thể tạo nhân tốt để bù lại. Khi ta biết thế nào là nợ, ta có thể dùng lòng từ bi để trả. Khi ta biết nghiệp đòi, ta có thể dùng trí tuệ để không tạo thêm.
Nhìn lại cuộc đời mình, đại chúng sẽ thấy có hai loại nợ chính, nợ vật chất và nợ tình cảm. Nợ vật chất thì trả một lần là xong. Nhưng nợ tình cảm, nợ xúc phạm, nợ lừa dối, nợ bỏ rơi, nợ tổn thương thì khó mà trả trong một đời. Đó là lý do mà chúng ta cứ gặp mãi những người ta vừa thương vừa giận, vừa gần vừa xa, vừa muốn dứt nhưng lại không thể dứt. Tất cả chỉ vì nợ chưa trả xong. Nếu đại chúng hỏi tôi làm sao để biết mình đang trả nợ hay đang tạo nợ, tôi sẽ nói rất rõ. Nếu khi xảy ra chuyện, đại chúng khởi tâm oán giận, nói lời làm đau người khác, có ý muốn hơn thua, muốn chứng tỏ, muốn thắng, muốn trả đũa, thì lúc đó đại chúng đang tạo thêm nợ, dù đại chúng nghĩ mình đúng. Ngược lại, nếu đại chúng đối diện mọi việc với tâm hiểu, tâm thương, tâm nhẫn, tâm buông, thì đại chúng đang trả nợ và trả bằng ánh sáng. Địa Tạng Vương Bồ Tát dạy rằng khi ta hiểu nghiệp, ta sẽ không còn chấp vào cái tôi. Ta không còn hỏi tại sao họ làm con đau, mà sẽ hỏi con cần học gì từ điều này. Khi ta thay đổi câu hỏi, cuộc đời sẽ thay đổi hướng đi. Khi ta đổi góc nhìn, nghiệp sẽ đổi quả. Đại chúng có từng để ý rằng người làm ta đau đôi khi chính là người đẩy ta trưởng thành mạnh nhất không? Người phản bội ta đôi khi đẩy ta vào con đường tu học mạnh nhất không? Người làm ta khóc nhiều nhất đôi khi chính là người khiến ta tỉnh thức nhất không? Tất cả đều có lý do, không có gì là vô nghĩa. Không có cuộc gặp nào là tình cờ. Không có nỗi đau nào đến sai người, sai thời điểm. Tôi muốn đại chúng cảm nhận sâu hơn nữa, khi nghiệp đến, không phải để trừng phạt, mà để giải thoát. Khi ta hiểu được điều này, tâm sẽ nhẹ như mây, mọi gánh nặng buông xuống, mọi oán kết tan đi, và con đường hành trì kinh Địa Tạng trở nên thuận lợi vô cùng. Bởi người hiểu gốc nghiệp là người biết nhìn bằng mắt của Bồ Tát. Khi ta nhìn bằng mắt của Bồ Tát, ta không còn thấy kẻ thù, mà chỉ thấy những linh hồn đang đau khổ giống mình, đang bị nghiệp dẫn giống mình, đang trên hành trình học giống mình. Đại chúng thân mến, nếu bài pháp tôi đang nói giúp đại chúng hiểu sâu hơn về nhân quả và nghiệp nợ, xin hãy hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, vì tôi còn rất nhiều bài pháp muốn gửi đến đại chúng. Những bài có thể giúp đại chúng mở gốc rễ của nhiều vấn đề mà đại chúng đang mắc phải. Phần 2. Trả nợ bằng sân hận chỉ tạo thêm nợ mới. Đại chúng thân mến, chúng ta vừa đi qua điều thứ nhất, hiểu rằng mọi nợ nghiệp đều do nhân duyên nhiều đời tích lũy. Khi đã thấy được gốc, tâm ta bắt đầu mở ra một cánh cửa của sự chấp nhận, của sự thấu hiểu. Nhưng hiểu thôi chưa đủ. Bước tiếp theo trên con đường dứt nợ tiền kiếp chính là biết cách trả nợ, và đặc biệt là không tạo thêm nợ mới. Vì sao tôi nói như vậy? Bởi vì trong tất cả các nghiệp mà con người đang chịu, một phần rất lớn không phải là nghiệp từ quá khứ, mà là nghiệp chúng ta tạo ngay trong khoảnh khắc này, ngay khi ta phản ứng lại cuộc đời. Đời đưa đến một quả, nhưng cách ta phản ứng lại quyết định ta có chấm dứt vòng nghiệp hay lại tiếp tục mở ra một vòng nghiệp khác lớn hơn. Sân hận không bao giờ giải quyết được nghiệp. Sân hận chỉ khiến nghiệp trổ mạnh hơn. Sân hận không bao giờ trả nợ. Sân hận chỉ làm nợ sâu thêm. Đại chúng hãy tưởng tượng thế này, nghiệp giống như người đến gõ cửa, đòi món nợ ta thiếu từ kiếp trước. Ta có thể mở cửa, nhẹ nhàng đưa món nợ đó cho họ và để họ đi. Nhưng chúng ta thường không làm vậy. Khi nghiệp đến dưới hình thức một người xúc phạm ta, một người phản bội ta, một người cướp mất cơ hội của ta, một người làm ta đau lòng, ta không đưa nợ, mà ta lại đánh họ, mắng họ, đẩy họ ra, trách họ đã dám gõ cửa nhà mình. Và thế là nợ cũ chưa trả xong, ta lại tạo thêm nợ mới. Đó là sai lầm lớn nhất, khiến con người quay mãi trong vòng luân hồi. Trong kinh Địa Tạng có câu dạy rất thâm sâu, nghiệp không sợ người ác, nghiệp chỉ sợ người giác. Tức là người sân hận sẽ khiến nghiệp mạnh lên, người giác ngộ sẽ khiến nghiệp hóa giải. Khi ta hiểu rằng nghiệp đến không phải để trừng phạt, mà để hoàn tất, tâm ta sẽ không còn phản ứng theo bản năng nữa. Tâm ta sẽ biết dừng lại, tâm ta sẽ biết nhìn sâu, tâm ta sẽ biết chuyển hóa. Đại chúng hỏi, nhưng thưa thầy, khi người khác làm con đau, làm sao con không sân được? Tôi nói, sân hay không sân là lựa chọn. Ta đau vì nghiệp đến, nhưng sân là do ta chọn. Chúng ta không thể chọn hoàn cảnh, nhưng chúng ta có thể chọn cách phản ứng với hoàn cảnh. Và chính cách phản ứng đó quyết định ta trả nợ hay tạo nợ. Để tôi kể đại chúng nghe một câu chuyện rất thật. Có một người phụ nữ đến gặp tôi, khóc sưng cả mắt. Bà nói rằng chồng bà ngoại tình, bỏ nhà đi theo một người đàn bà khác. Bà đau đến mức như không thở được. Nhưng cái đau lớn nhất không phải vì ông ấy bỏ đi, mà vì trong lòng bà tràn đầy oán hận. Bà muốn ông ấy phải khổ, phải trả giá, phải đau gấp 10 lần những gì bà đang chịu. Và chính cái tâm oán hận đó làm bà suy sụp, mất ăn mất ngủ, tâm trí rối loạn. Tôi hỏi bà một câu, nếu bà giữ tâm oán hận này, thì bà đang trả nợ hay tạo nợ? Bà im lặng hồi lâu, rồi bà nói, con hiểu rồi thầy,
còn đang tạo thêm nợ. Tôi nói đúng vậy. Oán hận không làm ông ấy đau. Oán hận chỉ làm bà đau. Nghiệp không đến để bà oán, mà để bà trả. Khi bà trả xong, bà sẽ tự do. Khi bà oán, bà sẽ bị trói thêm. Không phải tha thứ để người kia vui, mà tha thứ để mình tự giải thoát. Không phải bỏ qua vì người kia xứng đáng, mà bỏ qua vì mình xứng đáng được bình yên. Tôi biết có những vết thương rất sâu, có những lời nói rất nặng, có những tổn thương như đâm vào tim. Nhưng đại chúng phải hiểu rằng khi ta phản ứng bằng sân hận, ta không làm nhẹ đi nỗi đau kia. Ngược lại, ta đang nuôi nó lớn thêm. Sân hận giống như một cục than lửa. Khi ta cầm nó để ném vào ai đó, người bỏng đầu tiên chính là ta. Có nhiều người hỏi tôi, vậy con phải làm sao khi họ làm con đau? Tôi nói, con chỉ cần không đáp lại bằng hận. Không đáp lại bằng chửi mắng. Không đáp lại bằng hơn thua. Không đáp lại bằng tổn thương. Khi con không tạo thêm nghiệp, nghiệp cũ sẽ có nơi để tan biến. Khi con trả nợ bằng sự tỉnh thức, nghiệp sẽ rời đi. Khi con trả nợ bằng sự sân hận, nghiệp sẽ quay lại. Một người đòi nợ đến cửa. Nếu ta đưa nợ cho họ, họ đi. Nếu ta đánh họ, họ sẽ rủ thêm người khác đến đòi. Nghiệp cũng y như vậy. Điều tôi muốn đại chúng hiểu thật sâu là tha thứ không phải là hành động của người yếu đuối. Tha thứ là hành động của người mạnh mẽ. Người yếu trả thù, người mạnh buông bỏ, người thông minh chuyển hóa, người giác ngộ giải nghiệp. Nếu đại chúng để ý, sẽ thấy những người làm mình tổn thương thường chính là những người đã từng có duyên sâu với mình trong nhiều đời trước. Không ai làm ta đau nhiều bằng những người từng là người thân, người thương, người quen thuộc. Người xa lạ thì làm sao nặng nghiệp với ta được. Chỉ có những người từng có gắn kết sâu trong tiền kiếp mới tạo nghiệp nặng với nhau. Và vì vậy, khi họ đến trong đời ta để làm tổn thương ta, thật ra họ không phải kẻ thù. Họ là người giao nhiệm vụ, giúp ta trả một phần nghiệp mà ta thiếu. Một người đến làm ta đau là người mang lá thư nghiệp đến, nhưng ta lại nhìn họ như kẻ thù. Đó là lý do chúng ta khổ. Khi đại chúng biết nhìn họ như một người mang nghiệp đến để ta trả, đại chúng sẽ không còn hận nữa. Tâm đại chúng sẽ nhẹ xuống, và chính cái nhẹ đó là chìa khóa để nghiệp tan nhanh. Tôi xin nói điều này từ tâm mình, không ai thoát được nghiệp bằng hận thù, chỉ có thể thoát bằng từ bi. Từ bi không có nghĩa là để người khác chà đạp, từ bi là trạng thái của tâm không tạo thêm nghiệp. Từ bi là năng lượng mềm nhưng mạnh, nhẹ nhưng sâu, dịu nhưng sắc. Từ bi là ánh sáng duy nhất có thể hóa giải bóng tối nghiệp lực. Nếu đại chúng cảm thấy câu chuyện này chạm đến mình, nếu những điều tôi nói đang giúp đại chúng nhìn lại bản thân một cách hiền lành hơn, xin hãy hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để tôi có thể tiếp tục đồng hành cùng đại chúng trong nhiều bài pháp sâu sắc hơn nữa. Bởi vì thật sự, con đường dứt nợ tiền kiếp không thể đi chỉ bằng lý thuyết. Ta phải có người dẫn đường. Ta phải nghe đúng pháp. Ta phải hiểu đúng luật nhân duyên. Ta phải biết cách hành trì đúng. Và ta phải biết cách hóa giải nghiệp đúng thời điểm. Đại chúng thân mến, bây giờ tôi muốn đi sâu hơn một chút vào bản chất của sân hận. Tại sao chúng ta sân? Vì ta nghĩ mình bị đối xử bất công. Vì ta nghĩ mình đúng. Vì ta nghĩ mình bị xúc phạm. Vì ta nghĩ mình bị tổn thương. Nhưng thật ra, tất cả những thứ ta nghĩ đều chỉ là cái tôi bị chạm. Cái tôi này không thật. Nó chỉ là tập hợp của thói quen, ký ức, cảm xúc, ngã chấp. Khi cái tôi bị chạm, ta phản ứng. Nhưng người hiểu đạo sẽ không để cái tôi đó dẫn đường. Người hiểu đạo biết rằng cái tôi là gốc của mọi đau khổ. Địa Tạng Vương không muốn ta sống trong oán hận. Bởi vì khi ta oán, tâm ta giống như đất cằn khô, không thể tiếp nhận ánh sáng. Khi ta sân, tâm ta giống như hòn đá nóng, không thể gieo hạt. Khi ta giận, tâm ta giống như dòng nước đục, không thể soi bóng. Càng sân, càng không thấy rõ sự thật. Càng giận, càng không biết đường đi. Khi chúng ta hành trì kinh Địa Tạng, năng lượng của Địa Tạng Vương giống như năng lượng của đất sâu, dày, bao dung, không oán, không giận, không chống lại. Đất không bao giờ từ chối một bước chân nào, dù bước chân đó nhẹ hay nặng. Đất cũng không bao giờ oán một cơn mưa nào, dù mưa lớn hay nhỏ. Đất là biểu tượng của sự chịu đựng, của lòng nhẫn nại, của sự chuyển hóa. Địa Tạng là biểu tượng của tâm bền vững trước nghiệp lực. Nếu đại chúng muốn bước qua nghiệp, tâm phải giống như đất, có thể nhận mọi điều mà không vỡ, có thể chịu mọi điều mà không oán. Khi tâm như đất, nghiệp đến sẽ tan vào trong đó. Khi tâm như lửa, nghiệp đến sẽ bùng cháy thành khổ đau. Khi tâm như nước, nghiệp đến sẽ được cuốn trôi nhẹ nhàng. Đại chúng hãy nhớ điều này, người làm ta tổn thương không phải người xấu. Họ chỉ là công cụ của nghiệp, nhưng cách ta phản ứng với họ mới tạo nên con đường của mình. Một câu nói, một hành động, một lựa chọn, một ý nghĩ cũng có thể tạo ra nghiệp mới hoặc hóa giải nghiệp cũ. Nếu ta chọn sân hận, ta đi vào con đường u tối. Nếu ta chọn bình an,
ta đi vào con đường sáng suốt. Nếu ta chọn tha thứ, ta đặt dấu chấm hết cho nghiệp. Nếu ta chọn oán thù, ta đặt dấu phẩy kéo dài thêm đau khổ. Trong đời này, không ai có thể chạy trốn nghiệp, nhưng ai cũng có thể chọn cách trả nghiệp. Và cách trả nghiệp đẹp nhất, sáng nhất, mạnh nhất chính là không oán, không giận, không hơn thua, không cố chứng minh mình đúng. Người đúng không cần chứng minh. Người sai dù có chứng minh cũng chỉ tạo thêm rắc rối. Khi đại chúng chọn từ bi thay cho sân hận, sự chuyển hóa sẽ bắt đầu ngay lập tức. Đại chúng sẽ thấy tâm mình nhẹ xuống. Đại chúng sẽ thấy hoàn cảnh tự nhiên bớt khó. Đại chúng sẽ thấy người gây khổ cho mình thay đổi. Đại chúng sẽ thấy nghiệp tan mà không cần phải chống lại. Đó chính là sức mạnh của trí tuệ địa tạng. Nếu đại chúng cảm thấy điều tôi nói đáng để suy ngẫm, xin hãy hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi lần tôi nói Pháp, đại chúng đều có thể nghe ngay, đúng lúc tâm mình cần. Phần 3 hành trình chuyển hóa, hành trì kinh địa tạng giúp làm tấn nghiệp nợ nhiều đời. Đại chúng thân mến, chúng ta đã nói về nhân duyên của nợ nghiệp và nguyên nhân khiến nợ mãi, nối dài không dứt. Bây giờ, tôi xin mời đại chúng bước vào phần thứ 3, nơi mà năng lực của hạnh địa tạng thật sự hiển lộ. Đây là giai đoạn chuyển hóa, là vùng đất mà ánh sáng từ bi của địa tạng Vương Bồ Tát lan tỏa vào tận những góc tối sâu nhất trong tâm thức chúng ta. Nơi mà những nghiệp lực nhiều đời đang ẩn náu, chờ được thức tỉnh, chờ được giải tỏa, chờ được ôm ấp mà tan đi. Đại chúng hãy ngồi yên, thả lỏng và nghe cho thật sâu. Tôi muốn đại chúng hiểu rằng mỗi người trong chúng ta đều mang theo một cái kho nghiệp và trong kho ấy có những hạt giống lành, nhưng cũng không thiếu những hạt giống tối tăm, những hạt đen đã theo mình từ vô lượng kiếp. Những hạt giống ấy không biến mất chỉ vì mình trốn tránh hay làm ngơ, chúng chỉ được hóa giải bằng chuyển hóa. Và trong tất cả các pháp môn chuyển nghiệp, kinh địa tạng là một con đường mầu nhiệm, thẳng tắp, thâm sâu và hiệu quả vô cùng. Khi một người hành trì kinh địa tạng, đại chúng phải hiểu rằng đó không chỉ là tụng những câu chữ. Địa tạng không dạy chúng ta tụng để được điểm hay tụng để mong cầu một phép màu nào rơi xuống. Địa tạng dạy chúng ta tụng để mở ra, để soi vào, để đi vào trong chính mình. Mỗi chữ kinh giống như một cái gõ lên kho nghiệp, làm rung động những oan kết, những mối dây oán thù, những nỗi đau còn nằm trong vô thức. Khi tụng một thời kinh, ta đang chạm vào quá khứ của mình. Khi tụng một tháng, ta đang mở khóa những gì khóa suốt nhiều đời. Khi tụng nhiều năm, ta đang đưa ánh sáng vào tận cùng những nơi mà mình chưa từng dám đối diện. Tôi đã gặp nhiều người đến than rằng, thầy ơi, con tụng mãi mà con không thấy gì thay đổi. Con tụng hoài mà những chuyện trái ngang vẫn kéo đến. Con tụng đều mà nợ nghiệp vẫn cứ đeo đẳng. Thưa đại chúng, đó là vì ta chỉ nhìn vào mặt nổi của vấn đề. Nghiệp không phải một tờ giấy, nghiệp là một dòng chảy. Ta đâu thể mong rằng một đời nghiệp sẽ tan chỉ bằng một vài tuần vài tháng tụng kinh. Nhưng có một điều kỳ diệu là mỗi lần đại chúng tụng lên danh hiệu Nam Mô Địa Tạng Phương Bồ Tát là một lần dòng nước nghiệp được khuấy lên, được làm loãng bớt, được thanh tịnh hóa từng chút một. Đại chúng đừng mong nhìn thấy kết quả ngay, hãy tin rằng những tầng sâu nhất trong con người mình đang được chuyển hóa trước khi mình nhìn thấy thay đổi bên ngoài. Một người hành trì kinh địa tạng mà tâm không an trước là bởi nghiệp đang nổi lên để được rửa. Giống như một hồ nước, khi ta khuấy đáy lên thì nước đục, nhưng chính sự đục đó là dấu hiệu bùn đang trồi lên để có thể tan. Cũng vậy, người tụng kinh địa tạng càng chân thành, càng tinh tấn, đôi khi lại gặp nhiều chuyện bất an hơn lúc chưa tụng. Đó không phải là xui, đó là dấu hiệu của chuyển nghiệp. Bồ Tát đang giúp mình đào bùn, mình chỉ cần đủ kiên định để không sợ và không bỏ cuộc. Đại chúng nên biết rằng kinh địa tạng có năng lực thẩm thấu vào sâu tận trong chủng tử nghiệp, chứ không phải chỉ chạm vào lớp ý thức bên ngoài. Khi ta tụng đến đoạn địa tạng phát đại nguyện độ hết thảy chúng sinh trong 6 đường, là tâm ta được kết nối với chính nguyện lực ấy. Khi ta tụng đến đoạn những người trong địa ngục được giải thoát nhờ công đức của người thân, là tâm ta được học lại bài học về lòng hiếu, lòng thương và tinh thần cứu độ. Và khi ta hồi hướng công đức cho oan gia trái chủ, thì những dây nợ mà ta tưởng rằng không bao giờ gỡ được lại bắt đầu lỏng ra mềm ra, và rồi một ngày nào đó tự rời khỏi mình. Có những nghiệp mà ta đã mang theo nhiều đời, nhưng ta không nhớ. Có những oán mà ta đã tạo từ nhiều kiếp, nhưng ta đã quên. Ta không biết mình từng hại ai, từng làm đau ai, từng gieo nhân gì. Và chính vì không biết, ta cứ nghĩ mình vô cớ bị người khác đối xử tệ, vô cớ bị số phận dồn vào đường cùng. Nhưng địa tạng dạy rằng chẳng có gì vô cớ hết, chỉ là ta chưa đủ sáng để nhìn thấy. Khi tụng kinh, ánh sáng trong ta mở ra và ta bắt đầu thấy rõ bản chất của nghiệp. Lúc đó, ta không còn trách, ta chỉ còn hiểu. Và khi đã hiểu, nợ tự nhiên bắt đầu tan. Một người hành trì kinh địa tạng lâu năm sẽ nhận ra rằng chuyển nghiệp không phải là chờ nghiệp biến mất,
mà là trở nên đủ sáng để nghiệp không còn sai khiến mình. Khi tâm sáng, nghiệp vẫn còn đó nhưng không làm mình đau khổ. Khi tâm mở, nghiệp vẫn đến nhưng không làm mình trao đảo. Và khi tâm vững, nghiệp đến cũng là một cơ hội học. Đó là điều mà Địa Tạng gọi là chuyển nặng thành nhẹ, chuyển nhẹ thành không. Đại chúng hãy nhớ, Địa Tạng không xóa nghiệp, Địa Tạng giúp ta chuyển nghiệp. Xóa là mất sạch, còn chuyển là biến đổi. Nếu xóa hết nghiệp, ta sẽ không học được gì. Nhưng khi chuyển nghiệp, ta vừa trả được nợ, vừa bước sang một đời sống mới. Đó là con đường của người giác ngộ. Và thưa đại chúng, điều quan trọng nhất trong hành trì kinh Địa Tạng chính là sự liên tục. Đại chúng phải nhớ, không liên tục thì không có chuyển hóa. Tụng một vài thời kinh thì giống như mưa rơi, chỉ một vài hạt, đất chưa đủ ướt. Tụng một thời gian rồi bỏ là như bắc nồi nước mà chưa kịp nóng đã tắt lửa. Chỉ khi đại chúng tụng đều, tụng liên tục, tụng chân thành, tụng bằng cả trái tim, thì lúc đó kinh mới đi vào tâm. Và khi kinh đã vào tâm, thì nghiệp sẽ ra đi. Tôi mong rằng đại chúng khi nghe đến đây, hãy tự nhắc mình một câu, ta đang chuyển nghiệp từng ngày. Đại chúng không tụng để cầu an bên ngoài, đại chúng tụng để khai sáng bên trong. Địa Tạng không phải vị thần ban phước, Ngài là người dẫn ta vào chính mình. Và khi ta dám nhìn thật sâu vào chính mình, thì mọi nợ nghiệp, dù sâu đến đâu, cũng có ngày tan. Đại chúng thân mến, nếu những giáo pháp này đang giúp tâm đại chúng rộng mở hơn, sáng hơn, mềm hơn, thì xin đại chúng hoan hỷ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để chúng ta còn có thể gặp nhau trong nhiều bài pháp sâu hơn, mầu nhiệm hơn và cùng nhau tu tập vững vàng hơn trên con đường giải nghiệp và chuyển hóa. Khi đại chúng nhấn đăng ký là đại chúng tạo thêm một nhân duyên lành để chính mình được kết nối với giáo pháp, để nghiệp lành tăng trưởng và để hạt giống sáng trong tâm ngày càng lớn mạnh. Phần 4 hồi hướng công đức cho người từng gây khó dễ ta, chìa khóa phá nghiệp nợ. Đại chúng thân mến, chúng ta lại cùng nhau bước vào phần thứ 4 của bài pháp về hành trì kinh Địa Tạng để dứt nợ tiền kiếp. Đây là phần mà mỗi khi tôi giảng, rất nhiều người rơi nước mắt. Vì sao? Vì nó chạm vào nơi sâu nhất trong trái tim con người, những vết thương do người khác gây ra, những đau khổ khiến ta chưa bao giờ tha thứ được, những oán hờn tưởng chừng đã chôn giấu nhiều năm mà thực ra vẫn nằm âm ỉ trong tâm. Đại chúng biết không, trong kinh Địa Tạng có một pháp tu vô cùng nhiệm màu, nhưng không phải ai cũng đủ can đảm thực hành, hồi hướng công đức cho những người đã từng làm tổn thương ta. Nghe qua thì có vẻ nghịch lý, giống như tự trao phần lợi lạc của mình cho người từng khiến mình đau. Nhưng trên con đường tu, rất nhiều điều kỳ diệu chỉ mở ra khi ta biết đi ngược lại thói quen của cái ngã. Đại chúng thử nhìn vào đời sống mà xem. Có ai chưa từng bị phản bội? Có ai chưa từng bị chê bai sỉ nhục, hiểu lầm? Có ai chưa từng bị người thân làm tổn thương, bạn bè phụ lòng, đối tác lừa gạt? Thậm chí, có khi kẻ hại ta lại chính là người từng được ta hết lòng giúp đỡ. Và khi nỗi đau xảy ra, ta thường phản ứng theo thói quen đời thường, oán trách, giận dữ, thù hằn, hoặc lặng lẽ ôm nỗi đau vào lòng như một món nợ không bao giờ muốn khép lại. Nhưng đại chúng biết không, chính những cảm xúc ấy, dù ta có cố che đậy, vẫn âm thầm duy trì sợi dây trói buộc giữa mình và người đó qua nhiều đời nhiều kiếp. Oán không bao giờ tự hết, oán chỉ hết khi một người chịu dừng lại. Và kinh Địa Tạng dạy chúng ta một cách dừng lại vô cùng thù thắng, hồi hướng công đức. Tại sao lại là hồi hướng? Vì khi ta hồi hướng cho người đã từng gây khó khăn cho mình, tức là ta đang làm điều mà họ không ngờ nhất, không chống cự được, không trả lại được, không tiếp tục tạo nghiệp mới được. Ta đang trao cho họ một năng lượng an lành để họ bớt khổ. Mà khi họ bớt khổ, họ sẽ bớt tạo nghiệp xấu đối với ta. Oan nghiệt từ đó dần tan, gốc rễ nợ nần được tháo gỡ, không còn kéo dài thêm nhiều kiếp nữa. Đại chúng cứ nghĩ thế này cho dễ hiểu. Người làm tổn thương ta thực chất cũng là người đang khổ. Một người hạnh phúc thì không bao giờ cố ý gây đau đớn cho người khác. Chỉ có người trong lòng đầy bóng tối, đầy sự rối ren, đầy nghiệp lực mới hành xử như vậy. Nên khi ta hồi hướng công đức cho họ, ta không chỉ đang tha thứ cho họ mà ta đang trả lại họ về đúng bản chất sáng suốt của họ. Trong năng lực của Địa Tạng, lòng từ bi không phải là lý thuyết, nó là hành động, và hồi hướng chính là hành động của lòng từ bi sâu nhất. Tôi nhớ có một cư sĩ từng tìm đến tôi với đôi mắt đỏ hoe. Anh đã sống trong thù hận hơn 10 năm vì bị một người bạn lừa mất gia sản. Khi nghe tôi giảng về pháp hồi hướng cho người gây hại, anh nói, thưa thầy, con không làm được, con chỉ nghĩ đến mặt người đó thôi là con đã muốn nổi giận. Nhưng rồi anh kiên trì hành trì kinh Địa Tạng, mỗi ngày đều hồi hướng dù lúc đầu hồi hướng bằng sự miễn cưỡng. Nhưng điều lạ xảy ra, chỉ sau vài tháng, trong tâm anh không còn cái cảm giác thù hằn như trước. Anh gặp lại người ấy trong một buổi họp, nhưng trong lòng anh lại chỉ còn sự bình thản. Đại chúng biết không?
Đó không phải sự quên, mà là nghiệp đã hóa giải. Pháp hồi hướng trong kinh Địa Tạng không phải là ta làm để giúp người kia tốt lên, mà là giúp ta thoát khỏi những ràng buộc vô hình. Khi ta còn hận ai, ta đang cột mình vào người đó bằng một sợi dây vô cùng bền chắc. Khi ta hồi hướng, ta đang mở nút thắt. Từ đó, nghiệp nợ nhiều đời tan dần như mây mỏng dưới ánh mặt trời. Đại chúng hãy thử tưởng tượng. Một ngày nào đó, ta không còn phải mang theo gánh nặng hận thù. Một ngày nào đó, ta gặp lại người từng làm đau mình, mà lòng vẫn nhẹ tựa mây trôi. Một ngày nào đó, ta bước qua họ và mỉm cười thay vì quay đi trong cay đắng. Đó chính là sự tự do. Đó chính là một phần của giải thoát. Và đó chính là điều mà Kinh Địa Tạng muốn trao cho chúng ta. Nhiều người hỏi tôi, thưa thầy, tại sao con phải hồi hướng cho người hại mình? Họ có xứng đáng không? Tôi mỉm cười và trả lời, không phải vì họ xứng đáng, mà vì chính con xứng đáng được bình an. Đại chúng thấy không? Con đường tâm linh không bao giờ lấy hận thù để dập tắt hận thù. Như nước dập lửa, chỉ có lòng từ bi mới hóa giải sân si. Và hồi hướng chính là cách để ta trải rộng lòng mình mà không cần nói lời nào. Khi đại chúng trì tụng Kinh Địa Tạng, hãy thêm câu này vào phần hồi hướng. Con xin hồi hướng công đức này đến tất cả những ai trong quá khứ, hiện tại đã từng làm con đau, từng gây chướng ngại cho con. Nguyện cho họ bớt khổ, bớt mê, bớt tạo nghiệp để oán thù giữa con và họ được hóa giải hoàn toàn. Đọc câu ấy mỗi ngày, đại chúng sẽ thấy tâm mình mở ra từng chút một. Đến một ngày nào đó, đại chúng sẽ thấy người từng làm tổn thương mình không còn là kẻ thù nữa, mà là một người cùng ta đi trong hành trình nhân duyên để trả, để học, để trưởng thành. Và khi đại chúng cảm nhận được điều đó, tức là đại chúng đã bước qua một bậc thang rất lớn trên con đường tu học. Trước khi sang phần tiếp theo, nếu đại chúng đang cảm nhận được sự thấm sâu từ bài pháp này, tôi xin mời đại chúng đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày được lắng nghe thêm nhiều bài pháp giúp chuyển hóa đời sống, tháo gỡ nghiệp lực và mở lối an vui. Sự đăng ký của đại chúng chính là duyên lành để những lời pháp như thế này tiếp tục được lan tỏa. Đại chúng hoan hỉ cho tôi xin chút năng lượng từ bi bằng một cú nhấn nút đăng ký. Phần 5 trả nợ bằng ánh sáng, làm phước, bố thí, phóng sinh để hóa giải nghiệp nợ nhiều đời. Đại chúng thân mến, chúng ta lại tiếp tục bước vào phần thứ 5 của bài pháp dài này, phần mà tôi tin rằng nếu ai hiểu sâu, làm đúng, kiên trì và giữ tâm trong sáng thì nợ tiền kiếp sẽ tan nhanh hơn bất kỳ phương tiện nào khác. Bởi vì tất cả những món nợ chúng ta từng mang, từng ôm, từng chạy trốn hay từng chịu đựng, cuối cùng cũng chỉ xoay quanh một điểm, thiếu phước. Người thiếu phước thì việc nhỏ thành việc lớn, việc dễ thành việc khó, việc bình an hóa thành sóng gió, và chuyện vốn dĩ có thể trôi qua nhẹ nhàng lại trở thành gánh nặng đeo đẳng dai dẳng. Nhưng điều đáng mừng là phước có thể tự tạo. Không ai đến thế gian này với hai bàn tay trắng, vì ai cũng mang theo nghiệp, nhưng cũng không ai bị kết án là phải sống cuộc đời nghèo phước mãi mãi, vì phước là thứ duy nhất mà ta vừa thọ nhận, vừa có thể tự gieo trồng. Trong giáo pháp của Địa Tạng Vương Bồ Tát, Ngài nhắc chúng ta rất rõ rằng người hành trì kinh Địa Tạng không chỉ tụng kinh, lễ bái, hồi hướng mà còn phải tạo thêm phước. Vì sao? Vì phước giống như dòng nước mát. Khi đại chúng mang nghiệp nợ từ nhiều đời, oán gia trái chủ đang bức bách, ràng buộc hoặc theo đuổi chúng ta, thì chính phước đức là thứ giúp họ giảm khổ. Khi họ giảm khổ, họ tự động bớt oán. Khi họ bớt oán, nghiệp ta nhẹ xuống. Cho nên, nếu ta cứ chỉ trả theo kiểu chịu đựng, hoặc chỉ mong hóa giải bằng ý nghĩ, thì quá yếu, quá chậm. Nhưng nếu ta nương vào phước đức mà tạo ra ánh sáng chiếu về phía họ, ta sẽ trả nợ bằng một cách nhẹ nhàng hơn, ít đau đớn hơn và hiệu quả gấp nhiều lần. Đại chúng thử nghĩ xem, khi ta mắc nợ ai đó, ta muốn trả nhanh hay trả chậm? Ai cũng muốn trả nhanh. Nhưng nếu ta chỉ gom góp từng đồng lẻ, ta sẽ trả rất lâu. Còn nếu ta gia tăng thu nhập, kiếm thêm nhiều nguồn lực, thì món nợ ấy tự nhiên được giải quyết dễ dàng. Trong nhân quả cũng thế, phước chính là thu nhập tâm linh, là tài chính nghiệp thiện của mỗi chúng ta. Có phước thì nghiệp nợ dễ trả, có phước thì oán gia dễ buông, có phước thì con đường tu tập mở rộng, không phước thì mọi thứ đều nặng nề, khó khăn, bế tắc. Vì vậy, phần thứ 5 này chính là chìa khóa, làm phước, bố thí, phóng sinh gieo công đức lành, để trả nợ bằng ánh sáng, để hóa giải mọi món nợ tiền kiếp bằng con đường của thiện lành. Đại chúng phải hiểu một điều rất quan trọng, phước không phải thứ đến từ may rủi, phước đến từ thiện tâm được thực hành bằng hành động cụ thể. Có người nói, con làm phước miết mà sao vẫn thấy khổ. Đại chúng thân mến, làm phước không chỉ là đưa tiền ra giúp người. Phước đến từ tâm, có người bỏ ra một ít, nhưng tâm đầy từ bi thì phước lớn.
Có người bỏ ra nhiều nhưng tâm sân hận, bất mãn, khoe khoang thì phước nhỏ. Phước đến từ tâm rộng thì phước rộng, tâm nhỏ thì phước nhỏ. Trong kinh Địa Tạng, Đức Phật nhiều lần nói đến quả báo của bố thí, của cúng dường, của phóng sinh, của cứu khổ. Tại sao? Vì đó là những pháp giúp chúng sinh tạo công đức nhanh nhất, mạnh nhất, trực tiếp nhất. Và đặc biệt hơn nữa, những công đức ấy hỗ trợ rất mạnh trong việc hóa giải oán nghiệp nhiều đời. Khi ta phóng sinh, ta đang cứu mạng. Khi ta bố thí, ta đang làm nhẹ khổ của người khác. Khi ta cúng dường, ta đang gieo hạt giống giải thoát vào tâm mình và vào đời. Tất cả những điều ấy đều làm giảm sự đau khổ của oán thân trái chủ, vì họ thấy ta đang làm việc thiện, họ cảm được ánh sáng ta tỏa ra. Từ đó, họ buông dần sự oán giận. Người hành trì kinh Địa Tạng lâu năm đều biết rõ rằng khi mình làm phước, mình không chỉ hồi hướng cho bản thân, mà còn hồi hướng cho những chúng sinh từng kết nợ với mình. Khi ta hồi hướng như vậy, ánh sáng từ công đức của ta như dòng nước mát lành chảy đến họ. Họ bớt khổ, ta bớt nợ. Họ nhẹ lòng, ta nhẹ nghiệp. Họ buông xích, ta buông gánh. Tất cả đều dựa vào phước đức. Có người hỏi tôi, thưa thầy, con làm phước rồi, nhưng con chưa thấy đời con thay đổi. Đại chúng phải hiểu rằng phước không phải lúc nào cũng biểu hiện ngay trên bề mặt. Giống như ta gieo một hạt giống xuống đất, không phải hôm nay gieo là mai có hoa. Phước phải tích đủ mức, đủ duyên, đủ lực thì mới trổ quả. Nhưng điều chắc chắn là không bao giờ có ai mất phước khi làm phước, chỉ có người chưa đủ duyên để thấy hết quả phước mình tạo. Nhưng một ngày nào đó, khi duyên chín, phước trổ ra, đại chúng sẽ ngạc nhiên vì những điều may mắn, những sự giải thoát, những sự nhẹ lòng đến với mình một cách tự nhiên. Đại chúng đã bao giờ gặp người rất hiền lành, rất dễ thương, đi đến đâu cũng được mọi người giúp đỡ chưa? Đó là người có phước. Đã bao giờ gặp người cứ làm gì cũng trắc trở, dù không gây gổ ai, không hại ai, nhưng vẫn bị hiểu lầm, bị đổ oan, bị tổn thương chưa? Đó là người thiếu phước. Và chúng ta, người đang hành trì kinh Địa Tạng, may mắn biết được con đường để tăng phước. Trong hành trì, đại chúng cần nhớ 3 việc chính giúp phước tăng rất nhanh. Một là bố thí tài vật, bố thí pháp, bố thí sự bình an. Không phải lúc nào ta cũng có tiền, nhưng ta luôn có thể cho đi một nụ cười, một lời nói lành, một sự giúp đỡ nhỏ. Và những thứ ấy tạo phước lớn hơn ta nghĩ. Hai là phóng sinh không chỉ cứu mạng con vật, mà còn gieo chủng tử giải thoát vào tâm ta. Khi ta cứu một sinh mạng, ta bù đắp lại những nghiệp sát sinh vô tình hay cố ý từ nhiều đời. Nghiệp sát là nghiệp nặng, khiến oán gia bám rất dai. Phóng sinh là cách nhanh nhất để làm mềm trái tim của oán thân trái chủ. Ba là làm công đức, giúp đỡ người khổ, cúng dường tam bảo, hỗ trợ các đạo tràng dựng tượng, ấn tống kinh, tạo điều kiện cho người khác tu hành. Những công đức ấy giúp phước ta tăng cực nhanh. Nhưng đại chúng nhớ điều này, phước phải được làm bằng tâm trong. Nếu ta làm phước để khoe, để tính toán, để hơn thua, thì phước giảm đi rất nhiều. Nếu ta làm phước với ý muốn lấy phước để đổi nghiệp, thì vẫn là phước, nhưng là phước nhỏ. Còn nếu ta làm phước với tâm từ bi, thương người, muốn cứu người, muốn giúp đời bớt khổ, thì phước lớn vô cùng. Và khi phước lớn, nợ tiền kiếp tự nhiên nhỏ lại. Khi phước mạnh, nghiệp nợ không còn đủ sức trói ta. Khi phước sáng, bóng tối của nghiệp chướng tan dần. Tôi từng gặp nhiều người đến xin giải nghiệp, nhưng trong thâm tâm họ không chịu làm phước, không chịu chuyển hóa, chỉ muốn một phép màu. Nhưng nghiệp không tan bằng phép màu, nghiệp tan bằng phước và bằng sự tu sửa của chính mình. Cho nên trong phần thứ 5 này, tôi muốn đại chúng hiểu thật sâu rằng phước là ánh sáng. Ánh sáng đến đâu, bóng tối tan đến đó. Hãy để mỗi bố thí, mỗi phóng sinh, mỗi giọt nước mắt thương người là một ngọn đèn sáng lên trong biển nghiệp của đời mình. Tôi và đại chúng ta hãy cùng nhau bước đi trên con đường này, con đường của những hành động thiện, con đường của lòng từ bi, con đường của sự cống hiến cho đời. Đó là con đường mà Địa Tạng Vương Bồ Tát mong chúng ta bước theo. Và nếu đại chúng thấy những lời tôi chia sẻ hôm nay có ý nghĩa, có giá trị, có thể giúp nhiều người bớt khổ, xin đại chúng hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi lan tỏa ánh sáng này đến thật nhiều tâm hồn đang cần. Phần 6. Sám hối thành tâm để giải hóa oán kết nhiều đời. Đại chúng thân mến, bước sang phần thứ 6 của bài pháp hôm nay, tôi xin được cùng đại chúng đi sâu vào một trong những cánh cửa nhiệm màu nhất, linh nghiệm nhất và cũng là con đường ngắn nhất để giải trừ nghiệp nợ tiền kiếp, sám hối. Khi nói đến 2 chữ sám hối, nhiều người nghĩ rằng đó chỉ là lời xin lỗi, lời ăn năn hay một nghi thức đơn giản trong chùa. Nhưng thưa đại chúng, trong giáo lý của Địa Tạng Vương Bồ Tát, sám hối không phải là xin tha thứ, mà là tự mình mở khóa nghiệp chướng, là tự làm sạch tâm, làm nhẹ thân, làm sáng trí. Sám hối đúng cách không phải cúi đầu cho có lệ, mà là một sự chuyển hóa tận gốc,
một cuộc trở về của linh hồn sau những tháng ngày lạc lối. Đại chúng có biết vì sao trong kinh Địa Tạng, Đức Phật dạy rằng người nào chí thành sám hối thì nghiệp chướng đời đời kiếp kiếp đều có thể tan. Vì nghiệp không có thật thể, nó chỉ tồn tại khi tâm ta còn chấp, còn oán, còn dính vào những gì đã qua. Khi ta sám hối, ta không xóa quá khứ, mà là thoát khỏi sự trói buộc của quá khứ. Chính vì vậy, sám hối trong Địa Tạng Pháp môn là sự trở về với nơi trong sạch của chính mình, nơi mà oán kết không thể bám víu. Tôi thường nói với đại chúng rằng, chúng ta không sợ nghiệp, chỉ sợ mình không chịu nhìn vào nghiệp. Khi ta dám đối diện, dám nhìn thẳng vào những gì mình từng gây ra, dám thừa nhận mình đã có lúc sai lầm, có lúc tạo khổ đau cho người khác, dù trong đời này hay đời trước, thì ngay khi đó, tâm đã mở và ánh sáng của Địa Tạng Vương lập tức có cơ duyên thấm vào, chuyển hóa vào. Sám hối không phải để tự giày vò, không phải để ôm lấy tội lỗi, mà để nhẹ đi. Đại chúng hình dung xem, bao nhiêu đời bao nhiêu kiếp, ta đã tạo biết bao lời nói vô ý, hành động vô tình gây tổn thương, có những nỗi đau mà ta gây ra rồi quên mất, nhưng người khác thì không quên được. Họ mang theo oán hận, mang theo nỗi buồn, rồi kết thành nghiệp duyên. Đến đời này, họ tìm đến ta trong hình hài cha mẹ, vợ chồng, con cái, bạn bè đồng nghiệp để đòi lại. Không ai đến với ta ngẫu nhiên, càng không ai làm khổ ta vô duyên vô cớ. Tất cả đều là nghiệp duyên xoay vần. Thế nên, khi một người bước vào con đường sám hối, họ không chỉ làm nhẹ mình, mà còn làm nhẹ cho cả những người đang mang oán hận với họ, dù những người ấy không xuất hiện trước mắt họ. Trong từng lời sám hối, ta thầm nói, nếu trong quá khứ ta từng lầm lỗi với ai, xin cho ta được nhận ra và xin cho oán kết giữa ta và người ấy được hóa giải. Khi lời ấy phát ra từ chân tâm, nghiệp lập tức chuyển. Đại chúng phải nhớ, nghiệp được tạo bằng tâm nào thì được hóa bằng tâm ấy. Nghiệp sân được tạo từ sân, nên chỉ khi ta rời bỏ sân, ta mới chấm dứt nó. Nghiệp oán được tạo bằng oán, nên chỉ khi ta mở lòng, ta mới cắt được nó. Và nghiệp mê được tạo bằng vô minh, nên chỉ khi ta tỉnh thức, nghiệp mới tan. Sám hối chính là ánh sáng đầu tiên của sự tỉnh thức. Sám hối đúng nghĩa không phải đọc một bài văn dài trong chùa, mà là dám nhìn lại mình, dám hạ cái tôi xuống, dám thừa nhận mình chưa hoàn hảo, dám quay về sửa. Người nào sám hối đúng, tâm người ấy tự nhiên mềm lại, hiền lại, nhẹ lại. Khi tâm mềm thì nghiệp mềm, khi tâm cứng thì nghiệp cứng. Cho nên, người nào tu hành mà vẫn hay nóng nảy, chấp trước, khư khư giữ cái đúng của mình, thì người ấy chưa thật sự sám hối. Trong Địa Tạng Pháp môn, sám hối được xem là năng lực tái sinh nội tâm. Giống như người đi trong đêm tối, chỉ cần một ngọn đèn nhỏ cũng đủ để thấy đường. Sám hối chính là ngọn đèn ấy. Nó không làm ngày lập tức trở thành sáng, nhưng nó đủ để ta nhìn thấy từng bước chân. Và khi ta bước được một bước, hai bước, ba bước, tự nhiên bóng tối của nhiều kiếp bắt đầu tan ra. Nhiều người hỏi tôi, thưa thầy, con đã sám hối rồi mà sao khổ vẫn đến? Tôi hay trả lời rằng, vì nghiệp không phải tan ngay, nhưng khi con sám hối đúng, con đã bước khỏi vòng lặp. Đại chúng cứ hình dung nghiệp như một sợi dây quấn quanh mình. Nếu ta không sám hối, ta đứng im, dây tiếp tục siết. Nhưng khi ta sám hối, ta xoay người, đổi hướng và dần dần thoát khỏi vòng siết ấy. Khổ vẫn đến ở giai đoạn đầu, nhưng về sau, con đường trước mặt sẽ sáng hơn. Đó là lý do người thường sám hối luôn cảm thấy tâm bình an hơn, gương mặt dịu dàng hơn và đời sống dần dần nhẹ nhàng hơn. Hơn nữa, sám hối còn là cách để oan gia trái chủ tìm được lối thoát. Đại chúng đừng nghĩ chỉ mình ta đau, mà những chúng sinh từng mang oán hận với ta cũng đau. Khi ta sám hối, ta đang nói với họ rằng, ta hiểu rồi, ta không còn muốn kết oán nữa. Nếu ta từng làm khổ ngươi, xin cho ta được bù lại bằng sự tỉnh thức hôm nay. Và chính câu nói thầm đó, chính ý niệm ấy, làm cho họ buông xuống. Sám hối là cánh cửa mở ra tự do cho cả hai phía. Sám hối là lối thoát cho cả người lẫn nghiệp. Sám hối là bước đầu để trở thành phiên bản tốt đẹp hơn của chính mình. Thưa đại chúng, khi một người hành trì kinh Địa Tạng mà không sám hối, thì giống như người muốn rửa bùn nhưng không dám chạm vào nước. Chỉ khi dám đối diện, dám chạm vào những phần chưa sạch của chính mình, ta mới rửa được. Bồ Tát Địa Tạng không bao giờ bỏ rơi người biết sám hối, vì người sám hối chính là người đang mở ra sự chuyển hóa. Và sau khi đại chúng đã hiểu sâu về sám hối, tôi xin mời đại chúng thực hiện lời kêu gọi nhỏ của tôi. Nếu đại chúng muốn tiếp tục đồng hành, muốn nghe những bài pháp như thế này mỗi ngày, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để không bỏ lỡ bất kỳ nhân duyên tu tập nào mà Địa Tạng Vương gửi đến chúng ta. Phần 7. Lấy yêu thương làm lối thoát cho mọi món nợ nhân duyên. Đại chúng thân mến, chúng ta đã đi với nhau một chặng đường dài trong bài pháp này, và càng đi sâu,
Tôi tin rằng đại chúng càng cảm nhận rõ, nghiệp nợ không đến để trừng phạt ta, mà đến để mời ta trưởng thành. Đến phần thứ 7 này, tôi muốn cùng đại chúng nhìn lại một điều vô cùng mầu nhiệm mà Kinh Địa Tạng dạy, mọi nghiệp, mọi nợ, mọi oán, cuối cùng đều phải được giải bằng tình thương. Không phải bằng sợ hãi, không phải bằng trốn chạy, không phải bằng tranh đấu, chỉ bằng yêu thương. Đại chúng thử nghĩ xem, từ lúc ta sinh ra đến khi ta rời khỏi cõi đời này, có bao nhiêu điều làm ta tổn thương? Có bao nhiêu người khiến ta đau lòng? Có bao nhiêu ký ức khiến ta nghẹn lại mỗi khi nhớ đến? Và rồi ta hỏi chính mình, vì sao mình phải chịu những điều ấy? Nếu ta chưa học đạo, ta sẽ nghĩ người ta xấu, người ta ác. Nhưng khi bước vào giáo pháp của Địa Tạng, ta mới thấy một sự thật dịu dàng mà sắc bén như ánh đèn soi vào đêm tối, không ai làm hại ta ngoài nghiệp của chính ta. Khi hiểu sự thật ấy, đại chúng có thấy kỳ lạ không? Ta không còn giận người khác nhiều như trước. Ta không còn muốn trả thù, không còn muốn chứng minh ai đúng ai sai. Ngược lại, ta bắt đầu hiểu rằng, người làm ta tổn thương, thật ra chính họ cũng đang đau. Người khiến ta khổ, họ thường cũng là nạn nhân của vô minh, của nghiệp lực, của những thương tích mà họ chưa bao giờ được chữa lành. Địa Tạng dạy ta rằng, hận thù không bao giờ dập tắt được hận thù, chỉ có lòng từ bi mới làm được điều đó. Một người khổ sẽ làm khổ người khác, một người bị bất công sẽ vô tình gieo bất công, một người bị tổn thương sẽ đi gieo tổn thương. Và cái vòng nghiệp quả ấy cứ lặp lại, lặp lại, lặp lại, cho đến khi có một ai đó đủ tỉnh thức để bước ra. Đại chúng biết ai sẽ là người bước ra không? Không phải người làm ta đau, không phải người khiến ta tổn thương, mà chính là ta. Bởi chỉ có người đang tỉnh thức mới đủ sức đổi chiều dòng nghiệp, chỉ có người đang hiểu đạo mới đủ khả năng dừng nghiệp lại, chỉ có người đang hành trì mới đủ phước để tháo nút nhân duyên. Và tất cả bắt đầu từ lòng yêu thương. Nhưng yêu thương ở đây không phải thứ tình cảm mềm yếu mà thế gian hiểu, không phải thứ từ bi khiến ta bị lợi dụng, không phải thứ tha khiến ta trở thành kẻ chịu đựng. Lòng thương trong hạnh Địa Tạng là một loại trí tuệ, một loại can đảm, một loại quyết tâm chuyển hóa nghiệp. Để yêu thương đúng tinh thần Địa Tạng, ta phải làm được 3 điều. Thứ nhất, thấy người kia như một đứa trẻ đang bị thương. Những ai làm ta đau thường chính họ cũng đang đau. Khi ta phát hiện đằng sau sự thô bạo là nỗi sợ hãi, đằng sau lời nói làm tổn thương là sự yếu đuối, đằng sau hành động tồi tệ là tâm trí chưa được chữa lành, ta tự nhiên không giận họ nhiều nữa. Ta thấy thương, và chữ thương này không phải lời nói, mà là một cái nhìn sâu sắc. Thứ hai, không đáp trả bằng nghiệp mới. Trả thù nghe có vẻ hạ giận, nhưng khi ta gieo tâm báo oán, ta đang trồng thêm một nhân mới, và đại chúng biết rồi, nhân nào rồi cũng đến. Người làm ta tổn thương hôm nay có thể là do đời trước ta đã từng làm họ đau. Nếu ta tiếp tục trả lại họ, vòng xoáy không bao giờ dừng. Ai đó phải là người thức tỉnh trước, ai đó phải là người ngừng lại, ai đó phải là người chọn yêu thương thay vì oán giận. Và Địa Tạng dạy rằng, người đó chính là ta, người đang hành trì. Thứ ba, hồi hướng cho người làm hại ta. Điều này không dễ, nhưng cũng không phải bất khả. Khi ta nói, nguyện cho người đã khiến tôi khổ được bình an hơn, bớt đau hơn, để họ không tạo thêm nghiệp nữa. Ta không chỉ làm họ tốt lên, ta đang làm chính mình được giải thoát. Ta đang cắt sợi dây trói hai người suốt nhiều kiếp. Ta đang bước khỏi vòng vây trả. Khi ta hồi hướng như vậy, đại chúng sẽ nhận ra một điều lạ lùng, những người từng làm ta khổ dần xuất hiện trong tâm ta với hình bóng nhẹ hơn. Nỗi giận tan dần, nỗi đau tan dần, mối oán như một đám sương mù được mặt trời chiếu rọi, không phải vì họ thay đổi, mà vì ta đã thay đổi. Địa Tạng không dạy ta yếu đuối. Địa Tạng dạy ta dũng mãnh bằng lòng từ. Không phải cúi đầu bỏ chạy, mà là đứng lên trong ánh sáng. Không phải nhẫn nhịn trong uất nghẹt, mà là buông xuống trong trí tuệ. Khi ta biết yêu thương, mọi món nợ cũ bắt đầu rơi rụng. Những người từng làm ta khổ không còn gây khổ được nữa. Những ký ức từng giày vò ta như lưỡi dao bén, bắt đầu trở nên hiền lành như một bài học cũ, và ta bước đi nhẹ nhàng hơn trên con đường đời. Và đại chúng sẽ thấy, một ngày nào đó, khi lòng từ bi trong ta chín mùi, ta nhìn những người từng làm ta đau mà trong tâm chỉ còn duy nhất một điều. Cảm ơn bạn, vì nhờ bạn mà tôi trưởng thành. Đó chính là lúc ta thật sự dứt nợ. Không phải vì ta trả xong, mà vì không còn gì để trả nữa. Đại chúng thân mến, nếu đại chúng thấy lòng từ bi của Địa Tạng là con đường giải nợ đẹp nhất, nếu đại chúng muốn tiếp tục nghe những bài pháp như thế này, nếu đại chúng muốn để đạo lý nuôi dưỡng trái tim mình mỗi ngày, thì ngay bây giờ hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi bài giảng tiếp theo luôn đến đúng lúc ta cần nhất.
Phần 8. Lấy yêu thương làm lối thoát cho mọi món nợ nhân duyên. Đại chúng thân mến, chúng ta đã đi cùng nhau qua 7 phần của bài pháp này, mỗi phần như một cánh cửa mở ra chiều sâu của giáo lý Địa Tạng. Và giờ đây, khi bước vào phần thứ 8, phần cuối cùng, tôi xin mời đại chúng thở thật nhẹ, thật sâu. Bởi vì điều tôi sắp chia sẻ chính là tinh túy quan trọng nhất trong con đường dứt nợ tiền kiếp, lấy yêu thương làm lối thoát cho mọi món nợ nhân duyên. Đại chúng ơi, tôi đã gặp rất nhiều người đến chùa với khuôn mặt hằn lên nỗi khổ của oán trách. Họ nói, thầy ơi, con khổ quá, vì người này hại con, người kia phụ con, người nọ chê bai, làm nhục con làm sao tha thứ được. Rồi họ mong tụng kinh Địa Tạng để giải nghiệp, mong Bồ Tát giúp mình thoát khỏi nợ đời, nhưng trong tâm thì vẫn giữ chặt oán thù như nắm than đỏ. Mà nắm than đỏ thì ai cháy? Chính là mình. Đức Địa Tạng không dạy chúng ta ôm oán, Ngài dạy chúng ta buông bằng yêu thương. Tại sao vậy? Vì tất cả nghiệp nợ, dù là oán gia, dù là trái chủ, dù là người từng khiến ta rơi xuống vực sâu tăm tối, tất cả đều hình thành từ thiếu vắng tình thương. Nghiệp là bóng tối, tình thương là ánh sáng. Bóng tối không cần đuổi, chỉ cần bật sáng. Khi đại chúng hành trì kinh Địa Tạng mà trong lòng còn căm phẫn, còn muốn trả cho xong, còn mong nghiệp nó tiêu để mình được nhẹ, nhưng tâm vẫn nặng, thì nghiệp khó tan, vì nhân gốc vẫn chưa đổi. Nhưng khi đại chúng đặt xuống một chút tự ngã, mở ra một chút từ bi, nhìn người đã làm tổn thương mình bằng cái nhìn của kẻ hiểu nhân duyên, thì ngay trong khoảnh khắc ấy, nghiệp đã bắt đầu tan như băng gặp nắng. Tôi muốn kể cho đại chúng nghe một câu chuyện, có thật, từ một Phật tử mà tôi từng hướng dẫn hành trì kinh Địa Tạng. Chị là người trải qua một cuộc hôn nhân đầy bầm dập, người chồng nợ nần, cờ bạc, đánh đập, ngoại tình. Chị mang trong lòng oán thù như muốn cháy cả tim. Ngày nào chị cũng cầu xin Địa Tạng cho nghiệp của con trả hết, cho con thoát khỏi người này, cho con yên bình. Nhưng càng cầu, đời chị càng rối. Bệnh sinh, nợ đến, con cái bất hòa. Cho đến một hôm, tôi gặp chị trong lúc đang trì tụng, nhưng nước mắt rơi xuống trang kinh. Tôi hỏi, con khóc vì kinh khó tụng hay khóc vì người kia vẫn còn làm con đau? Chị nói, con không chịu được nữa. Tôi bảo chị, con hãy dừng lại một chút. Đứng trước tượng Địa Tạng mà phát nguyện không phải để trốn nợ, mà để chuyển nợ. Không phải mong người kia biến khỏi đời con, mà mong người ấy bớt khổ. Vì một người không khổ thì không làm khổ ai. Chị im lặng. Rồi lần đầu tiên trong đời, chị hồi hướng công đức cho chính người đã làm tổn thương mình. 3 tháng sau, chị gọi cho tôi, giọng bình thản chưa từng có. Thầy ơi, con thấy nhẹ rồi. Chồng con vẫn vậy, nhưng tim con không còn muốn trả thù nữa. Con chỉ muốn bình yên. Và lạ lắm thầy ơi, từ ngày con không còn oán, mọi chuyện tự nhiên đổi. Con làm ăn suôn sẻ, còn cái nghe lời, sức khỏe con tốt lên. Tôi mỉm cười, vì tôi biết chị đã mở cánh cửa duy nhất có thể thật sự dứt nghiệp, yêu thương. Đại chúng đừng nghĩ yêu thương là yếu đuối. Không, trong đạo Phật, yêu thương là trí tuệ. Một người có thể thương kẻ thù của mình không phải vì ngây dại, mà vì họ hiểu luật nhân quả đến tận gốc rễ. Họ hiểu rằng không có kẻ thù nào ngoài nghiệp, không có kẻ chống đối nào ngoài chính tâm sân hận của mình. Đức Địa Tạng Vương Bồ Tát đại nguyện cứu độ chúng sinh trong 6 cõi. Ngài xuống tận địa ngục không phải để lên án tội nhân, mà để thương xót, dẫn họ ra khỏi bóng tối bằng ánh sáng từ bi vô lượng. Vậy thì con người chúng ta, những kẻ chịu chút khổ nhỏ trong đời, tại sao lại không tập thương? Thương để thoát, thương để nhẹ, thương để cuối cùng buông hết gánh nợ tiền kiếp. Khi đại chúng trì kinh Địa Tạng đều đặn, tâm sẽ ngày một mềm hơn, không còn bị cảm xúc lôi kéo như trước. Từ chỗ muốn trả thù, đại chúng sẽ chuyển sang muốn tha thứ. Từ chỗ muốn người kia phải trả giá, đại chúng sẽ thấy họ chỉ là một chúng sinh đang trôi dạt trong vô minh. Khi nhìn bằng con mắt đó, tự nhiên oán tan, nợ nhẹ, duyên lành sinh khởi. Có người hỏi tôi, thầy ơi, nếu con thương họ, họ có lợi dụng con không? Tôi nói, yêu thương không phải là dạy, yêu thương là hiểu. Con có thể thương họ mà vẫn giữ giới hạn, nhưng trong lòng con không còn oán hận nữa. Nghiệp không chấm dứt bằng việc cố gắng sửa người khác. Nghiệp chỉ chấm dứt bằng việc chuyển hóa chính mình. Và tình thương là phương tiện mạnh nhất để chuyển hóa. Tôi muốn đại chúng nhớ điều này như nhớ hơi thở của mình. Không ai trên thế gian này có thể làm khổ con nếu trong con không còn chỗ để khổ bám vào. Khi tâm con là ánh sáng, bóng tối tự tan. Khi tâm con là từ bi, nghiệp oán tự mở. Khi tâm con là yêu thương, mọi nợ duyên tự trả. Vậy nên, khi hành trì kinh Địa Tạng để dứt nợ tiền kiếp, phần cuối cùng nhưng quan trọng nhất của con đường chính là thực tập yêu thương. Không phải thứ yêu thương mềm yếu, mà là thứ yêu thương có trí tuệ, có tuệ giác nhân quả,
có sự khiêm cung của người hiểu rằng tất cả trên đời đều chỉ là duyên hợp, duyên tan. Và bây giờ, như lời nguyện cuối bài pháp hôm nay, tôi xin gửi đến đại chúng một câu nói mà tôi luôn ghi trong lòng khi hành trì hạnh địa tạng. Người thương mình thật sự không phải là người làm mình vui, mà là người giúp mình trưởng thành từ trong đau khổ. Nếu đại chúng cảm thấy bài pháp này chạm vào trái tim mình, giúp mình nhẹ hơn, hiểu sâu hơn và mở ra con đường sáng hơn, tôi xin mời đại chúng đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nơi chúng ta cùng nhau tiếp tục gieo những hạt giống tỉnh thức, chuyển hóa và yêu thương trong từng lời kinh, từng bài pháp, từng bước chân đi qua cuộc đời này. Và nếu đại chúng muốn tôi viết tiếp chuỗi bài pháp khác về địa tạng, nhân quả, nghiệp báo, oán thân trái chủ, chuyển hóa tâm sân hay bất kỳ chủ đề nào, chỉ cần bảo tôi sẽ tiếp tục đồng hành cùng đại chúng. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Phương Bồ Tát. Nguyện tất cả chúng ta thoát khổ, thoát nợ và sống trong ánh sáng yêu thương vô lượng.